Nam Mô A Di Đà Phật. Kính chào quý Phật tử và các bạn hữu duyên. Bạn có từng tự hỏi rằng niệm Phật và bố thí phương pháp nào thù thắng viên mãn hơn không? Đây không chỉ là một câu hỏi mà là một tiếng gọi từ tâm thức của biết bao người tu tại gia. Giữa muôn con đường làm phước, đâu là con đường đưa ta đến giác ngộ và giải thoát? Mời quý vị cùng nhẹ nhàng thả tâm vào những dòng chia sẻ dưới đây. Bố thí là nền tảng của tất cả thiện pháp. Khi ta mở lòng ra cho đi là lúc ta đang tự phá vỡ cái ngã của mình, cái tôi ích kỷ, nhỏ hẹp và đầy toan tính. Có người cho vật chất, có người cho lời nói hiền lành, có người bố thí sự im lặng, có người bố thí sự tha thứ. Giữa đời trao một nụ cười cũng là bố thí một lời nhiệm màu. Bàn tay không nắm bạc đầu, nhưng tâm rộng mở Phật cầu gần hơn. Thật vậy, khi bạn cho đi bằng trái tim, không mong cầu đền đáp, bạn đang gieo trồng những hạt giống phước báo lành thiện trong ruộng phước mênh mông của chúng sinh. Nhưng bố thí có hai mặt. Một là gieo nhân phước hữu lậu, còn trong luân hồi. Hai là gieo duyên giải thoát, khi đi kèm với chánh niệm và trí tuệ. Có những người bố thí cả đời, phước báo lớn vô cùng, nhưng vẫn còn ở trong vòng sinh tử. Vì sao? Vì tâm còn vướng mắc, còn thấy tôi cho, người nhận, vật được cho, ba luồng chấp ngã vẫn còn nguyên vẹn. Chúng ta đi rất xa để tìm bình yên. Chúng ta đọc rất nhiều sách, nghe rất nhiều thuyết giảng, mong tìm ra một lối thoát cho cuộc đời nhiều hệ lụy này. Nhưng rồi sau tất cả mới vỡ ra một điều rằng tất cả những pháp môn, tất cả những lý thuyết cuối cùng cũng dẫn ta trở về với chính mình, với tâm. Và trong giáo lý nhà Phật, niệm Phật chính là con đường ngắn nhất, đơn giản nhất, thẳng tắc nhất để trở về với căn nguyên giải thoát. Vì sao? Vì khi tâm ta còn vọng động, niệm Phật là sợi dây kéo ta về hiện tại. Khi tâm ta còn đau khổ, niệm Phật là hơi thở mát lành, xoa dịu mọi thương tích. Vì khi ta lạc trong biển đời vô định, niệm Phật là chiếc thuyền vững chắc đưa ta về bến. Không cần kiến thức cao sâu, không cần giới luật phức tạp, chỉ cần một lòng chí thành xưng niệm danh hiệu Phật Nam Mô A Di Đà Phật là đã gieo một hạt mầm giải thoát. Niệm một câu, lắng một niệm. Niệm 10 câu, thanh tịnh 10 phần. Niệm suốt đời, thì đời này thành tư lương để vãng sanh về Tây Phương Cực Lạc. Đường xa muôn dặm bụi trần, quay đầu niệm Phật chân tâm hiện bài. Không đâu ngoài cõi ta quay, Tây Phương rạng sáng từ ngày tâm an. Khi niệm Phật, ta không còn tìm kiếm đâu xa một vị Phật ngoài đời, mà ta đang đánh thức vị Phật nơi chính mình. Cái căn nguyên đã bị lãng quên qua bao nhiêu kiếp luân hồi. Ta đang gõ nhẹ vào cánh cửa của giải thoát, không phải bằng tri thức mà bằng sự thuần thành. Một người tu niệm Phật chân thật, không khoe khoang, không lý luận nhiều, nhưng tâm họ mềm như nước, sáng như trăng. Họ không còn trách người, không còn oán đời, họ chỉ còn một điều để giữ lấy. A Di Đà Phật, xin con nương nơi Ngài để trở về với chính mình, rời bỏ mọi cõi mộng huyễn. Tâm như gió lặng đầu thôn, Phật như ánh nắng chập chờn trên vai. Câu kinh gieo xuống ngày mai, căn nguyên giải thoát chẳng ai ngoài mình. Nếu bố thí là hành động hướng ra, thì niệm Phật là hành trình trở vào. Niệm Phật không chỉ là tụng một danh hiệu xu, mà là gột rửa tâm mình từng sát na. Mỗi câu A Di Đà Phật là một nhịp thở về ánh sáng giác ngộ, là lời mời Phật ngự trị trong tâm. A Di Đà Phật từng câu xuyên qua khổ lụy thấm sâu kiếp người. Không vàng chẳng ngọc trên đời, bằng câu niệm Phật rạng ngời vô ưu. Một người có thể không có gì để bố thí, không của cải, không lời hay ý đẹp,
Nhưng nếu người ấy giữ vững niệm Phật không gián đoạn, người ấy đã bố thí ánh sáng cho chính mình và cho cả thế gian này. Bởi người có tâm thanh tịnh, dù không cho ai một đồng, nhưng sự hiện diện của họ là sự an lành, là chốn nương tựa cho kẻ khác. Có người từng hỏi tôi rằng: Thầy ơi, con không giàu, con chẳng có gì để bố thí cả, vậy đời con có vô nghĩa không? Tôi đã im lặng, nhìn vào đôi mắt ngấn nước kia mà nói rằng: Con à, mỗi câu niệm Phật chân thành từ trái tim con chính là đóa sen vàng đang nở trong bùn lầy nhân thế. Và tôi kể cho người ấy nghe về một cụ bà nghèo ở vùng quê xa. Cả đời bà không có tài sản gì để bố thí, nhưng ngày nào cũng lần tràng hạt, miệng niệm A-di-đà Phật ròng rã suốt 40 năm. Ngày bà mất, gương mặt nở nụ cười, thân thể mềm mại, hương thơm dịu tỏa ra khắp phòng. Cả làng sửng sốt, không ai tin được một bà cụ nghèo, không học cao hiểu rộng, lại có thể an nhiên vãng sanh như vậy. Một đời chẳng có chi đâu, chỉ câu niệm Phật thấm sâu vào hồn. Ngày về tay nắm sen tròn, cõi ta bà hóa nhẹ hồn phiêu linh. Lúc ấy tôi đã hiểu ra rằng niệm Phật không cần điều kiện, niệm Phật không đo bằng tiền hay hình thức. Niệm Phật chỉ cần một tấm lòng chân thật, hướng về Phật không đổi. Nếu có ai hỏi tôi rằng giữa bố thí và niệm Phật, con nên chọn pháp môn nào để đạt đến viên mãn, tôi sẽ nhẹ nhàng đáp lại bằng một nụ cười và một câu hỏi ngược lại: trái tim con muốn cứu người hay cứu mình, hay muốn cả hai cùng vượt khổ? Vì sao? Vì bố thí là hướng tâm ra, giúp người bớt khổ. Niệm Phật là hướng tâm vào, giúp mình thoát khổ. Và chỉ khi biết cân bằng hai dòng chảy ấy, tâm mới thật sự tròn đầy. Có người bố thí nhiều nhưng quên quay về nội tâm, nên khi hết phước lại khổ. Có người niệm Phật nhiều nhưng quên trải lòng ra với cuộc đời, nên tâm khô cứng thiếu từ bi. Tu hành không phải là đi vào trong rừng sâu mà trốn tránh nhân gian, mà là giữa chợ đời, tay vẫn làm việc thiện, miệng vẫn niệm danh hiệu Phật, tâm vẫn an nhiên bất động. Niệm Phật mà không bố thí là ánh đèn không ánh sáng cho ai. Bố thí mà không niệm Phật là chiếc thuyền không bánh lái giữa biển nghiệp. Bố thí không nhớ quê nhà, niệm Phật quên lối ta bà trầm luân. Hai tay nói nhịp từ nhân, một lòng hai cánh hóa thân Bồ Đề. Viên mãn không nằm ở việc chọn một, bỏ một. Viên mãn là khi niệm Phật trong bố thí, và bố thí bằng tâm niệm Phật. Là khi cho đi một đồng, nhưng tâm thì hướng về cõi tịnh độ. Là khi tụng một câu Phật mà lòng thầm nguyện bao người cùng siêu thoát. Hãy tưởng tượng một người nghèo, chẳng có gì cho đi, nhưng ngày nào cũng thắp hương trước Phật, chắp tay niệm một câu A-di-đà Phật và cầu cho mọi người quanh mình được bình an. Người ấy đã bố thí lòng từ, bố thí sự an ủi, bố thí cả một lời nguyện lớn. Và hãy tưởng tượng một người giàu sang, ngày ngày đi làm từ thiện, cúng dường chùa chiền, nhưng mỗi đêm đều gối đầu lên tiếng niệm Phật để chuyển phước lành thành tư lương giải thoát. Người ấy đang đi con đường trung đạo, giữa phước đức và công đức, không nghiêng về bên nào. Phước như hoa nở ngoài sân, công như ánh ngọc âm thầm soi tim. Niệm câu Phật hiệu lặng im là khi bố thí trở thành ánh vàng. Vậy phương pháp nào viên mãn hơn? Câu trả lời không phải là niệm Phật tốt hơn hay bố thí tốt hơn, mà là khi bạn bố thí với tâm niệm Phật, đó là bố thí Ba La Mật. Và khi bạn niệm Phật với tâm nguyện cứu độ chúng sinh, đó là hành Bồ Tát Đạo. Niệm Phật mà quên bố thí dễ thành chấp pháp tự lợi. Bố thí mà quên niệm Phật dễ rơi vào phước báo hữu lậu, trôi lăn trong sinh tử luân hồi. Chỉ khi hai phương pháp này hòa quyện, bạn vừa bước trên con đường phước, vừa hướng về con đường tuệ. Một tay gieo hạt yêu thương, một tay chấp Phật soi đường hồi sinh. Sen nở trong bước chân mình,
niệm và thí đủ hiển linh đạo vàng. Bạn yêu quý, dẫu bạn là ai, đang ở đâu, hãy tin rằng dù bạn có thể bố thí hay không, dù bạn học cao hay ít học, chỉ cần một câu A Di Đà Phật được niệm bằng cả trái tim thì bạn đang gieo một con đường ánh sáng cho kiếp này và muôn kiếp sau. Hãy cứ cho đi nếu bạn có thể, và hãy luôn niệm Phật để soi đường trở về. Cảm ơn quý vị đã cùng lắng nghe đến phút cuối cùng của buổi chia sẻ hôm nay. Mỗi phút giây quý vị dành ra để lắng lòng và cảm nhận chính là một đóa hoa sen vừa nở trong tâm. Cầu nguyện cho tất cả chúng ta đều đầy đủ duyên lành, bố thí những gì mình có và giữ vững câu niệm Phật trong mọi hoàn cảnh. Nam Mô A Di Đà Phật.